Xin chào tất cả quý vị khán giả đang xem kênh Nhung Sayla US Cuộc Sống Mỹ. Thì em cũng xin phép tất cả quý vị để em xưng hô là anh chị cho nó dễ với tính chất của em hơn. Cũng mong là tất cả quý vị khán giả thông cảm và tha thứ cho em. Em đã đến Mỹ được 2 năm rưỡi. Và trong cái 2 năm rưỡi này em dành cái thời gian để đi làm việc, học tập và lấy bằng chứng chỉ để mà có công việc nó tốt hơn. Em sẽ quay cho mọi người xem là cuộc sống ở nước Mỹ nè. Khi mà em xác định qua Mỹ rồi, em không quan tâm đến cái việc mà ăn uống phải ngon, phải là đồ tươi, phải là có nhiều bạn bè. Tại vì sao? Tại vì cuộc sống em rất là đơn giản. Người Mỹ ở đây người ta sống ở mấy trăm năm rồi, người ta vẫn sống được thì mình cũng sống được. Nhiều người qua Mỹ á, em thấy hả? Nhiều anh chị em cứ chê nước Mỹ là ăn không ngon, cứ nhớ đồ ăn Việt Nam rồi lại muốn về Việt Nam sướng hơn, rồi cuộc sống ở Việt Nam vẫn tuyệt vời hơn, vẫn là thiên đường hơn. Tại vì các anh chị qua Mỹ 30 tuổi, 40 tuổi thì ở Mỹ nó rất là lạ với anh chị chứ nó không có lạ với người Mỹ. Cho nên em nói thẳng luôn, ai mà qua Mỹ trên 30, 40 tuổi mà mong qua Mỹ để mà vui vẻ, để mà ăn ngon, để mà tụ tập á, thì em nghĩ nha, nước Mỹ này không dành cho tất cả. Tại vì á, như vậy thì mình ở Việt Nam cho nó khỏe. Nước Mỹ này á, là để cho mình làm việc, để cho mình có một cuộc sống tốt hơn. Nước Mỹ không phải là để nơi kiểu như là xóm làng hàng xóm qua lại suốt ngày. Tại vì ở Mỹ á, là việc ai nấy làm nè, thân ai nấy lo nè. Đi làm á, là tiền của mình bỏ vào túi mình nè. Mình đi về á, thì mình đóng cửa lại, mình chơi với gia đình của mình. Hoặc là mình có một cuộc sống riêng tư cá nhân của mình. Ở nước Mỹ kiếm tiền là để lo cho tương lai, lo cho cuộc sống, lo cho bản thân mình. Chứ không phải là đòi hỏi vấn đề là cảm xúc. Có tiền ở Mỹ rồi á, thì mình sẽ lo cho được tất cả những người thân ở bên Việt Nam. Chứ qua Mỹ mà mong vừa vui, vừa sướng, vừa được chiều, được nước Mỹ quan tâm thì cái điều kiện này nó khó lắm. Là những mùa tuyết nè. Anh chị em thấy tuyết không? Tuyết dày đặc luôn. Những cái mùa tuyết như vậy á là buồn lắm nè. Không được đi chơi nè, không có tụ tập nè, không có lang thang nè. Nói chung á là ai có công việc thì đi làm, còn ai không có công việc thì ở nhà. Ở nhà thì cũng có máy sưởi. Nếu như mà anh chị á mà thấy nước Mỹ này á nó đẹp, nó có nhiều cơ hội á thì mình tới nước Mỹ. Còn nếu như á, mà trong cái suy nghĩ, cái tư tưởng của mình nước Mỹ là một cái gì đó nó khủng khiếp lắm, nó tiêu cực lắm, thì em nghĩ mấy anh chị đừng qua. Rồi em cũng nói luôn, em xem rất là nhiều cái nội dung cũng như là chia sẻ ở trên top, thậm chí là Facebook, Bay và rất là nhiều các bạn đến Mỹ. Các bạn chơi nước Mỹ nhưng mà các bạn vẫn đang sống ở nước Mỹ, các bạn vẫn đang vận hành ở nước Mỹ, các bạn vẫn đang đóng thuế ở nước Mỹ. Thì cho nên là trong cái video này á, em cũng chia sẻ luôn. Ai buồn thì em chịu. Nếu như mấy anh chị mà cảm thấy nước Mỹ á, nó không xứng đáng để ở thì mấy anh chị giúp giùm em, mấy anh chị về Việt Nam. Cộng đồng người Việt Nam ở Mỹ mà chán Mỹ thì đó là một cái điều mà cho tụi em có nhiều cơ hội thêm nữa, để mà tụi em có nhiều cơ hội ở Mỹ, cũng như tụi em không cần phải cạnh tranh hay là có những cái đối thủ người Việt Nam làm việc ở đây. Cho nên là em thấy hầu như tất cả các anh chị càng chê nước Mỹ thì các anh chị càng sống ở nước Mỹ, các anh chị càng dựa hơi nước Mỹ, các anh chị càng sống ở nước Mỹ để các anh chị phát triển ở nước Mỹ. Cho nên là nếu như mà ai chê nước Mỹ, không thích sống ở Mỹ thì em cũng mong là tất cả các anh chị mình cứ về Việt Nam, về cái nơi mà gọi là thiên đường, về cái nơi mà mấy anh chị nói là có sự hạnh phúc. Thì đó là cái điều mà em cũng khích lệ cho mấy anh chị đi về nước để làm gì? Để mà ở đây thì có những người ta có phát triển trong sự nghiệp, người ta mong muốn phát triển hơn, người ta muốn làm việc ở nước Mỹ hơn. Nhiều người Việt cạnh tranh ở bên này lắm mọi người. Bây giờ em lạnh quá, em đi vào trong nhà để mà em tâm sự nha. Để em vào trong nhà em kể chuyện nha các anh chị. Em quay cho mọi người xem tuyết nè. Wow, em rất là thích tuyết nha. Em rất là thích tuyết, tuyết ở Mỹ rất là đẹp. Và em được biết á, là ở Ohio là tuyết không có nhiều bằng ở Chicago với lại Alaska. Mùa này là tuyết dày đặc luôn. Ở Ohio là tuyết như thế này là tuyết nhẹ nhàng thôi. Ồ, em lạnh quá, tay em giờ lạnh cống luôn à. Em mang bao tay mà nó vẫn lạnh cống. Em đi vào trong nhà nha mọi người. Wow, lạnh quá. Vào nhà ngồi nha anh chị. Lạnh quá, em chịu không nổi luôn. Em đứng ở ngoài đó em nói chuyện mà tay em nó lạnh cống luôn.
Cho nên là vào nhà nói chuyện cho nó dễ hơn. Và em cũng thông báo với tất cả anh chị là tháng 3 hoặc là tháng 4 em sẽ trở về Houston. Thì hiện tại thì em đang ở Ohio, Columbus. Lý do là cái việc đi lính của chồng em vẫn chưa có kết thúc á cả nhà. Cũng rất là mong làm quen, kết nối với tất cả quý anh chị đang sống ở Houston. Em không biết là em ở khu nào, hình như là em được biết là ở Bella, khu của người Việt á quý anh chị. Thì em cũng không có rành lắm. Quý anh chị nào mà trên 30 tuổi, 40 tuổi mà qua Mỹ theo cái suy nghĩ dự kiến của mình là kiếm tiền và sống lo cho tương lai con cháu, thậm chí gia đình của mình ở Việt Nam, mình có thể qua Mỹ, mình có một cuộc sống tốt, mình làm, mình lao động, mình vất vả, và sau đó mình có khả năng tài chính để mà bảo lãnh ba mẹ hoặc là anh chị em, những người thân của mình từ Việt Nam qua. Đó là do nhu cầu của tất cả các anh chị. Còn đối với em là gia đình của em thì đã lãnh con cháu qua đây hết rồi, thì chắc chắn là mong muốn có một cái cuộc sống tốt hơn. Thì vừa qua em xem rất là nhiều cái nội dung ở trên mạng xã hội, nhiều anh chị qua Mỹ chê nước Mỹ, chê là than chán nước Mỹ, Mỹ không phải là thiên đàng. Vậy thì em không thấy tất cả các anh chị em đã từng chê nước Mỹ mà cuốn gói về Việt Nam hết á. Em thấy người nào cũng ở Mỹ hết, làm YouTuber cũng chê nước Mỹ, nói nước Mỹ buồn, chê chán nước Mỹ, không có gì ăn. Nhưng mà các anh chị cũng sử dụng YouTuber để mà kiếm tiền, cũng sử dụng nước Mỹ để mấy anh chị kiếm tiền. Từ những cái việc mà mấy anh chị chê bai nước Mỹ, mấy anh chị kiếm tiền trong cái đồng tiền chê bai của nước Mỹ. Mà em thực sự, em nói thật nha, em không có mê ăn uống. Tại vì em là một con người sống rất là giản dị khi mà ở Việt Nam. Từ xưa đến nay, trứng với cá là không phải ngon miệng như Việt Nam. Mình phải nêm gia vị, mắm, muối, đường, rồi những cái món ăn quá nhiều ở Việt Nam. Tại sao? Bây giờ em hiểu tại sao nước Mỹ họ giàu. Tại vì họ làm những cái gì mà họ đơn giản nhất mà họ có sức khỏe. Tại sao nước Mỹ họ sống được mà mình sống ở Mỹ mình sống không được? Bao nhiêu tỷ phú ở Mỹ họ ăn uống rất là đơn giản. Những người ta ăn uống cầu kỳ, không có phức tạp nha, mà hầu như là những người nhà giàu hết. Ở bên Mỹ này nè, ở bên Mỹ nè, tất cả những cái quốc gia trên thế giới luôn, họ là những người tỷ phú, là những người tài biệt, những người rất là nổi tiếng, những người là có đầu óc siêu thông minh. Họ ăn uống rất là đơn giản, họ ăn bắp, họ ăn ngô, họ ăn tất cả những cái thực phẩm chức năng, họ ăn uống rất là đơn giản luôn. Thậm chí là rau củ quả, thỉnh thoảng lâu lâu mới có con gà. Hầu như là thịt bò thì ở đâu cũng có hết trơn á. Bò Mỹ thì nó an toàn. Bò Mỹ thì ở bên Mỹ là bò Mỹ tươi nè, thịt bò Mỹ tươi nè, chỉ có thịt heo là nó không tươi thôi. Tại vì ở bên Mỹ này họ rất là hạn chế cái việc mà sát hại động vật, cho nên là họ hạn chế lắm. Mà những cái thực phẩm là đều là những cái thực phẩm tốt. Từ chính phủ Mỹ, chính trị Mỹ, tất cả những người làm trong hệ thống của nước Mỹ, quân đội Mỹ người ta vẫn ăn đồ đông lạnh, người ta vẫn ăn uống bình thường như bao người. Các anh chị phải cần ăn uống như là ẩm thực, như vậy là không đúng. Mỗi một quốc gia có một cái văn hóa riêng. Cái văn hóa ở bên Mỹ là không phải là chuyên về ăn uống. Văn hóa ở Mỹ là sống tốt, sống khỏe, ăn khỏe, và mình có một cái đời sống nó ngăn nắp và hợp lý với cái quốc gia của họ. Tìm hiểu kỹ rồi hãy qua Mỹ để mình có cái cuộc sống nó tốt hơn. Mình không phải mệt mỏi, mình không phải than vãn nữa, mình không phải làm YouTube để mình chê bai nước Mỹ. Em thấy cái điều này nó không có hợp lý. Còn nếu như tất cả các anh chị em nào trên 30, 40 tuổi mà qua Mỹ cảm thấy nước Mỹ nó không phù hợp, các anh chị em có thể đi về một nơi gọi là thiên đàng để các anh chị sống, để lại cho những người như tụi em ở nước Mỹ không phải tranh giành, không phải mỗi ngày phải mệt mỏi lên kế hoạch để mà đối kháng. Mỗi một người Việt Nam qua Mỹ là mình có thêm một đối thủ. Em sẽ là người gánh sống ở một nơi buồn, một nơi không có ăn uống, một nơi không có bạn bè, một nơi không có một cái gì đó gọi là vui vẻ, nhộn nhịp. Đó, em sẽ gánh tất cả những cái điều đó cho tất cả các anh chị. Cho nên là hiện tại bây giờ là ông Trung đang rất là khó. Sẵn tiện mình đừng qua Mỹ, em thấy là tốt nhất luôn. Tại vì mọi người biết mùa đông ở Mỹ buồn lắm, không có ai chơi luôn. Nhưng mà đối với em, khi mà em sống ở Việt Nam em không ăn nhậu, em không cờ bạc, em không tệ nạn, em cũng không có mối quan hệ mập mờ hay là tất cả những cái mối quan hệ quá phức tạp. Và cái đồng thời nhất là em không có thích ăn uống, em không có thích ẩm thực. Đối với em, ăn cái gì cũng được. Các anh chị cứ so sánh cái vấn đề ăn uống hoài, hàng ngày, hàng năm, và em thấy luôn, đúng là ở Việt Nam mình ăn ngon, cầu kỳ,
Nhưng mà rồi sao? Các anh chị ăn ngon rồi sao? Các anh chị ăn ngon, các anh chị được cái gì? Các anh chị có được công việc không? Các anh chị ăn ngon, các anh chị có được lương cao không? Các anh chị ăn ngon, các anh chị có được sức khỏe không? Các anh chị ăn ngon, các anh chị có được bảo hiểm không? Các anh chị ăn ngon, các anh chị có được bảo vệ nhân quyền không? Mấy anh chị đặt chân qua nước Mỹ này, mấy anh chị cứ nghĩ là mấy anh chị làm cha làm má thiên hạ thôi à, đúng không? Cho nên hôm nay nó thẳng luôn ba cái điều kiện, còn không đủ ba cái điều kiện này á, em khích lệ mấy anh chị thật lòng đừng qua Mỹ. Mình đi qua đây mình đi du lịch, sau đó mình về Việt Nam đi, đừng có cố ở lại Mỹ, khổ lắm. Em nói thật sự, cái điều kiện thứ nhất nè, mấy anh chị phải biết nha, tiếng Anh. Các anh chị sống ở quốc gia, các anh chị tiếng mẹ đẻ của mấy anh chị là tiếng Việt Nam, mà mấy anh chị đi qua Pháp, đi qua Úc, đi qua Bỉ, mấy anh chị ở, mấy anh chị nói tiếng Việt Nam thì thực sự nha, không ai chơi với mấy anh chị đâu. Mấy anh chị qua nước Mỹ, mấy anh chị qua đất nước người ta, tư bản của người ta, một cái nơi gọi là tiếng mẹ đẻ của người ta là tiếng Anh rồi, đúng không? Mấy anh chị qua ở, mấy anh chị phải hòa nhập, mấy anh chị phải biết tiếng Anh. Tao qua Mỹ sống nhưng mà tụi bay phải biết tiếng tao, tao nói tiếng Việt, chịu không chịu thôi. Đó là lý do tại sao bên Cali á, có rất là nhiều người Việt Nam vô gia cư. Thứ nhất là không biết tiếng Anh. Mọi người hỏi tất cả những người vô gia cư họ biết tiếng Anh không? Hỏi thử đi. Cái thứ hai là tệ nạn. Rồi cái cuối cùng nữa là mấy anh chị biết tại sao không? Qua Mỹ theo cái thuộc dạng giống như là bất hợp pháp. Qua Mỹ bất hợp pháp. Mấy anh chị cứ nhắc đi nhắc lại vấn đề vô gia cư. Em nhắc vấn đề vô gia cư cho mấy anh chị nghe. Vô gia cư là thất nghiệp, là nghèo, sa vào tệ nạn, rồi ra đường ở, đánh bài nè, cờ bạc nè, hút sách nè. Mấy anh chị thấy không? Rất đau lòng luôn, nhưng mà đó là sự thật đó. Có người nói là không biết tiếng Anh làm tay chân cũng được, không phải đâu, không được nha. Dạ thưa, không đủ điều kiện làm tay chân mà không có biết hợp đồng ở bên Mỹ, không có biết luật pháp ở bên Mỹ thì nó mất rất là nhiều quyền lợi cho các anh chị. Người ta bóc lột mình, công sức của mình nó rất là cực khổ luôn á. Cho nên là các anh chị qua Mỹ phải biết tiếng Anh. Cái luật nước người ta là như vậy đó, mình không có thể nào mà mình chống đối được. Nếu mà các anh chị mong muốn qua Mỹ mà nói tiếng Việt thì các anh chị ở bên Việt Nam đi. Qua Mỹ mà không chịu học, không chịu làm thì sớm muộn gì cũng rơi vào cái hoàn cảnh là sống bám nè, sống chui nè, sống nhờ nè, rồi ra đường ở luôn. Còn nước Mỹ không còn là thiên đàng nữa mà là địa ngục đó nha. Điều kiện thứ hai, các anh chị phải thay đổi tư duy. Thứ nhất á, là tư duy ăn uống nha. Em nói về vấn đề ăn uống cho mấy anh chị nghe. Cái này là hơi nặng nhưng mà rất là thật luôn. Qua Mỹ á, còn mang cái tư duy ăn uống là phải ngon, phải nhiều gia vị, phải có người phục vụ, phải đầy đủ món ăn Việt mà ở quê hương có, là nước Mỹ phải có, đầy đủ tất cả mọi thứ, phải ăn cho đã miệng. Cái xác định như vậy là thực sự luôn, nước Mỹ này nó không bao giờ mà phục vụ cho tất cả các anh chị đâu. Các anh chị đừng qua Mỹ. Em khuyên trong cái video này chắc chắn là rất là nhiều người ghét em luôn á. Nhưng mà em nói thật sự nha, ở Mỹ bên này á là muốn ăn thì phải tự nấu, không có ai phục vụ cho mình đâu. Nhà hàng không hề mắc nha, đi chợ còn mắc hơn ăn nhà hàng nữa. Mấy anh chị đừng nói là qua Mỹ nhiều người muốn ăn nhà hàng không ăn được, phải tự nhà nấu. Không phải, các anh chị ở bên Việt Nam các anh chị vẫn nấu ăn uống trong gia đình mà, đúng không? Các anh chị đâu phải là ngày nào cũng ăn nhà hàng, đúng không? Ở bên Mỹ này nhà hàng rất là rẻ quý anh chị, quan trọng là cái bụng của mình á có phù hợp ăn những cái món ăn của người Tây hay không. Các em thấy hả, ở Mỹ này tại sao người ta không thích ăn nhà hàng nhiều? Tại vì nhà hàng nấu không có ngon, không có vừa miệng bằng mình tự nấu mình ăn. Em thấy cái cuộc sống ở bên Mỹ nó rất là bình thường, nhưng mà tất cả các anh chị vẽ ra bằng những cái sự khó khăn ở nước Mỹ này, nhưng mà các anh chị vẫn sống ở Mỹ, vẫn. Em nói thẳng luôn, riêng em nè, em không phải là một cái người phụ nữ nhu cầu ăn uống. Bia rượu em còn không biết uống nữa quý anh chị. Em không biết uống một giọt bia nào luôn. Em cũng không uống rượu luôn, mặc dù là em làm trong cái môi trường nghệ thuật thì phải biết uống rượu bia để mà giao tiếp, đúng không? Nhưng mà em không đụng những cái đó. Em cũng không có ăn thịt, và bản thân em chỉ ăn cá với trứng thôi. Ăn như vậy mấy chục năm nay mà em vẫn sống bình thường. Cho nên đối với em, đồ ăn ở Mỹ rất là đơn giản, rất là chất lượng. Mình nhìn lên mình không có muốn hơn người khác, nhưng mà mình nhìn xuống á, mình đã may mắn rất là nhiều khi mình sống ở Mỹ. Cả các anh chị nói là đóng thuế à? Thuế gì? Thuế đâu có nhiều đâu mấy anh chị. Thuế thì nhà nước á làm đường cho mình đi nè, cho con mình đi học miễn phí nè. Điều kiện thứ ba đó là kết thúc luôn. Em chia sẻ với tất cả quý anh chị luôn. Các anh chị nào qua Mỹ cần công việc làm, muốn làm việc thì mình hãy sang Mỹ, biết tiếng Anh, thay đổi tư duy và tìm kiếm việc làm cho mình. Chứ mấy anh chị không có thể nào qua đây mấy anh chị ở không, ngồi ở nhà mà có tiền, kiểu giống như là ở bên Việt Nam không làm mà có ăn là không đúng nha mấy anh chị. Cái đó là đào lửa rồi, đúng không? Mình đi qua đây mình phải làm lao động vất vả, tại vì lao động là chân chính mà, đúng không? Mình đâu có làm gì sai đâu.
là các anh chị qua cái tuổi 30, các anh chị không có bằng cấp, các anh chị không muốn học lại thì các anh chị có thể làm việc dịch vụ nè. Đó, bên đây cũng có cái ngành mà agent mua bán nhà, ngành làm đẹp là làm tóc nè, làm phun xăm thẩm mỹ, làm tattoo đó, hoặc là các anh chị kinh doanh online, thậm chí các anh chị mở nhà hàng buôn bán. Các anh chị phải học nghề, phải lấy bằng, phải có chứng chỉ, chứ không có quốc gia nào giống quốc gia nào. Thí dụ như bây giờ các anh chị qua bên Singapore đi, các anh chị sống đi, các anh chị cũng phải đi học lấy bằng ở bên Singapore, chứ các anh chị không có thể nào lấy bằng ở bên Việt Nam qua Singapore làm việc được, đúng không? Các anh chị nên nhớ rằng ở mỗi một quốc gia thì chúng ta có rất là nhiều cái điều kiện và điều lệ người ta đang cần thiết, cho nên là mình phải học tập, mình buộc phải biết tiếng Anh, rất là quan trọng. Cho nên là ai mà không biết tiếng Anh thì em khích lệ đừng qua Mỹ, đừng sống ở Mỹ. Còn tất cả các anh chị em nào mà đang xem video của em cảm thấy nước Mỹ là một cái điều gì đó tệ hại, các anh chị về nước giùm em, các anh chị giúp em, anh chị về nước đi. Không phải là biết tiếng Anh phải là 7 chấm 8 chấm phải là giỏi đâu, các anh chị có thể là giao tiếp để mình đi làm, để mình kiếm tiền thôi. Rồi cái thứ hai là anh chị xác định đi làm phải chịu học hỏi, phải chịu lấy bằng cấp ở bên này. Cái thứ ba là các anh chị phải sống, chấp nhận cuộc sống đơn giản, tự lo và không đòi hỏi vấn đề ăn uống, hưởng thụ, bạn bè chè chét. Nếu mà các anh chị không làm được 3 điều này thì tốt nhất các anh chị qua Mỹ đi chơi đi, đi du lịch đi, đừng ở lại nha. Đừng ở lại và đừng làm khổ chính mình, làm khổ tất cả những người xung quanh và mang cái sự tiêu cực tinh thần cho người khác. Ok, trước khi kết thúc video em xin chân thành cảm ơn tất cả anh chị đã dành thời gian quý báu để mà xem hết cái video này của em. Trong câu chuyện mà em chia sẻ, nếu anh chị có suy nghĩ gì, cảm nhận gì thì đó là một cái góc nhìn khác của anh chị. Thì em cũng rất là mong anh chị để lại bình luận bên dưới để mà trao đổi, để mà góp ý thêm cho em những cái vấn đề, những cái gì mà nó sai trái trong những đài từ mà em đã chia sẻ. Riêng bản thân em xin nói thật, đối với em mà nước Mỹ là một cơ hội chứ không phải là một cái địa ngục hay là sự đau khổ gì đó. Mỗi người đều có một cái hoàn cảnh khác nhau, cho nên là cái hoàn cảnh của em nó nhìn nhận nó khác với tất cả các anh chị. Em không có áp đặt suy nghĩ của ai vào trong cái kênh của em, nhưng mà nếu như trong quá trình em chia sẻ có những cái gì em chưa khéo léo, nói hơi thẳng hơi thật thì làm buồn anh chị, thì mong anh chị tha thứ cho em, thông cảm cho em. Thì đây là cái kênh của em, chia sẻ nghĩ sao nói vậy. Cuối cùng em xin chúc cho tất cả các anh chị đang xem kênh của em, dù ở Hoa Kỳ hay là Việt Nam, luôn nhiều sức khỏe, bình an, may mắn trong cuộc sống. Nếu như anh chị thấy nội dung này phù hợp và có giá trị, xin đăng ký kênh của em và nhớ nhấn theo dõi, chia sẻ kênh của em để mà cái nội dung của em đến với tất cả mọi người. Chân thành cảm ơn tất cả các anh chị rất nhiều. Hẹn gặp lại anh chị trong những video tiếp theo. Cảm ơn và hẹn gặp lại. Cảm ơn.